Không biết anh ấy sẽ làm gì ta. Màu xanh dương hả? Mẹ ơi, suốt mấy cô có mắc màu xanh dương. Vậy chắc cậu ấy là người nước ngoài đấy. Chắc vậy rồi. Thôi con chuẩn bị đi học đi. Được không? Hello Ken. Hello Mary. Màu xanh dương. Số mấy của cậu là người nước ngoài hả? Chắc là vậy á. Cậu xem thử coi số mấy của cậu đang thấy gì đi. Để nó thử. Tôi không biết nó là đâu nữa. Mình quen đó. Coi thử coi bây giờ thì cậu ấy đang thấy gì. Ok. Một buổi tổng thống Mỹ hả? Hồi nãy là Nhà Trắng. Không lẽ số mấy của nó là Donald Trump? Không biết bây giờ số mấy của mình là người ta. Xem thử. Đây là trường hợp của mình mà. Hết giờ ra chơi rồi. Em vô lớp học cho tôi. Sao nhiều quá vậy? Sao nhìn cậu cáu vậy? Đẹp mình. Có chuyện gì hả? Tớ có 26 người biết. Vậy thì khi nào tớ mới gặp được người yêu tương lai? Vậy cậu đối xử tốt với mọi người là được mà. Dạ mơ. Nhưng mà cậu có muốn gặp người yêu tương lai của cậu không? Có. Cho tớ ngồi đây nhá. You know. Thế cậu không thích thì... Dĩ nhiên rồi. Cậu cứ tự nhiên nha. Vậy thì khen cái áo mốt của Becky đi. Cái áo đó à? Nhìn nó vui áo nhà vậy á. Bộ cậu không muốn gặp người yêu tương lai hả? Hey Becca. Cái áo cậu đẹp quá à? Cảm ơn cậu nha. Không có gì. Bây giờ chỉ còn 2 người thôi. Cái từ quần áo mà cậu thích đang khuyến mãi á. Chiều nay tớ dẫn cậu đi mua coi như cảm ơn nha. Cảm ơn cậu nha. Không có gì. Thì ra cậu nhưng vẫn còn một người nữa. Là ai ta? Cậu nữ đó là ai? Tớ không biết nữa. Ôi, mọc thân bụng nữa rồi. Mọc sao hôm nay nó còn không đẹp nữa. Tớ nghĩ là tớ biết người biết cậu là ai đó. Ai? Là cậu á. Không biết mình sẽ làm một gì đây ta. Xanh lá cây hả? Làm gì có màu xanh lá cây? Dù sao thì mình cũng đang giấu nó đi. Chắc không phải nhìn ra đâu. Con đi học nha Bảo. Hello Huy. Em chán bạn nhìn được gì vậy? Tớ chưa có màu. Mong cậu đừng xui nhưng mà chỉ có màu đỏ thôi. Có gì tớ có thể giúp được cậu. Ê, mà cậu có một xanh lá cây kìa. Cậu nói gì vậy? Tớ nói thiệt, có vết xanh trên mặt cậu kìa. Các em chuẩn bị xuống kiểm tra màu sắc. Mình phải bôi màu xanh màu chắc quá. Em này là màu đỏ, trục xuất. Em có khác đúng mà. Màu xanh, wow. Cảm ơn thầy. Ôi, khoan nè, Đây thầy. em đừng gian dối. Là màu xanh lá cây. Là màu xanh lá. Bắt lại. Tại sao lại đưa em đi? Đưa em đi đâu đó? Em là màu xanh lá sao? Hóa là em trông như thế này. Bỏ tiền ra. Mày đừng có mày hổ. Màu xanh lá có gì? Là kẻ dẫn đầu cuối cùng nó lời chống lại chính quyền. Vì vậy, cô sẽ bị chúng tôi thủ tiêu. Hả? Hệ thống an toàn bị phá hủy rồi con đứa ơi. Yay, cuối cùng cũng thấy ra ngoài rồi. Nhưng mà mới là không nói gì. Chào cô. Chú Hải. Cô là người cứu vết xanh lá đúng không? Không. Cô không cần phải giấu tôi. Tôi đến từ tổ chức ở lại chống lại chính quyền. Cô chính là thủ lĩnh của chúng tôi. Thiết kế người yêu hả? Hay vậy? Dĩ nhiên là mình muốn có người cao xíu rồi. Da nào cũng biết rượu á. Nhưng mà mình thích da trắng hơn. Dĩ nhiên là nhà giàu rồi. Mắt đỏ hả? Trên đời này có ai có mắt đỏ hơn? Nhưng mà mình không có được chung cư. Bấm vô coi sao. Bạn Vũ thì cũng hay chứ. Nhưng mình với Mary là bạn thân. 1000 tuổi hả? Hệ thống bị lỗi hả? Cái gì? Nhưng mình muốn biết người yêu tương lai của mình là ai. Macaron. Nó có thiệt hả? Không lơ lại mất cảm xúc. Con mèo của con mới bị té cầu thang kìa. Tôi thiệt đó. Ủa mèo của con mà con không buồn hả? Không. Bộ hôm nay con mất cảm xúc hay sao vậy? Mình chia tay đi. Được thôi. Em không níu anh hả? Em biết là anh thích người xa bạn thân quen mà. Hai người cứ việc. Nhưng mà anh đã... Thôi ra.
bảo cậu buồn quá. Kiểu cuộc cắm sừng tao với con bị thương của tao. Biết ngay nó là thằng khốn. Mà mày buồn xuống vậy hả? Hôm nay tao mất cảm xúc. Thực ra chị thấy nó cũng tốt thôi. Tao thích mày. Thằng con gái tao nha. Mày cười được rồi kìa. Đang quên đi. Nói gì? Tiếp thôi. Buồn não á. Ôi, chịu gì mà tao cháy ra mặt rồi. Thôi đừng có sao lên ngực á. Đau quá. Cậu qua lớp lúc nào vậy? Tao đâu thấy cậu đi qua lớp đâu. Tao mới có thầy. Em nhanh chóng nộp bài tập về nhà cho tôi nha. Bài tập nào? Nói cái gì vậy? Hơi có bụng chết thì phải. Cậu đừng làm dụng siêu năng lực nữa, nguy hiểm lắm. Không sao đâu. Thời gian vẫn còn đang ngưng động mà. Sao mất gì đây? Vị giác hả? Yes! Mất vị giác mà mất gì vui vậy? Tại vì em đang giảm cân. May mà cũng bị đặt giảm cân. Đồ đáng ghét. Con gái đi đâu á? Con đi học. Ăn sáng đã rồi đi. Tại vì con bị mất vị giác á, cho nên chắc là thôi. Vậy thì đem theo cái bánh. Đói thì con lấy ăn. Ok, con sẽ bye bye ba. Bye bye con. Hi Mary. Hi Trang. Có cái bánh này. Đó thì không biết cho nên. Cảm ơn cậu nhé. Cái gì? Ê Trang ơi. Gì vậy? Quân tặng sữa cho cậu nè. Quân tặng cho tớ sữa hả? Dạ. Cảm ơn nha. Sữa ngon không? Tôi chả có vị gì. Ủa, lắm á.